Hôm nay mình khuyên trở lại với cô bác anh chị thêm một món ngon cho gia đình đãi tiệc hoặc là đãi khách, đó là tôm chiên phồng hay là tôm chiên giòn. Cô bác anh chị mình nhìn thấy tôm phồng ngon ghê chưa? Với cách làm ngày hôm nay thì tôm không bị hút dầu và làm cũng nhanh cấp tốc. Nguyên liệu mình khuyên để ở đây đó là tôm. Món này thì nên bỏ cái vỏ tôm ra. Mình chừa một cái đốt đuôi như vậy. Lột xong cái mình rửa với lại muối hoặc là với đường. Có rượu nó lại càng ngon và làm cho tôm có màu đẹp cũng như là khử mùi tanh. Tôm sau khi lột vỏ xong mình cho vào đây nửa muỗng canh muối. Bây giờ mình kiểm tra coi chỉ lưng còn không. Nếu có thì mình lấy ra. Cái này mình khuyên chia sẻ cũng 5 năm rồi. Cô bác anh chị lấy cái tăm cái mình xăm vô chính giữa. Lúc đó mình kéo cái chỉ ra được dễ dàng. Tôm nhớ để tan đá xong thì mình mới lấy chỉ lưng được. Sau khi rửa sạch mình để ráo. Mình có hai loại bột, đó là tinh bột bắp với lại bột mì. Bột mì đa dụng all purpose flour hay là bột mì số 11. Mình lấy 200g, tức là 1 cup và 1/4 cup. Cô bác anh chị mình đông gạt ngang vậy nè, bột mì đa dụng. Với lại 40g tinh bột bắp, tức là 1/3 cup. Bột nổi baking powder 1,5 muỗng cà phê, hơi vung vung vậy nè. Tức là nó khoảng 7g. Mỗi muỗng cà phê khoảng 5g. 1/4 muỗng cà phê muối. Sau đó mình trộn lại. 250ml nước, tức là 250g nước luôn. Mình đáy cái nước lạnh đó thì pha bột nó sẽ giòn. Rồi mình cho hết vào đây. Rồi mình cho 2 muỗng canh dầu ăn, mỗi muỗng là 15ml, 2 muỗng là 30ml. Tiếp tục mình đánh lên cho đến khi nó mịn, không có bị ốc trâu. Rồi sau đó mình đậy lại, để ở đây trong lúc mình đi làm tôm. Để cho con tôm chút xíu mình chiên nó đẹp đó thì anh chị và các bạn để ngược cái bụng nó lên trên. Sau mình khứa 3 đường, độ sâu chừng khoảng 1/3 con tôm thôi. Rồi mình để thẳng ra như vậy. Nhớ nhẹ tay, đừng cắt đứt. Lật lại, mình ấn xuống. Nghe nó kêu cái cốc á, là được, con tôm nó sẽ thẳng. Sau khi làm sạch hết rồi, cân được là 380g. Mình nêm 1/4 muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê bột nêm múc vung lên, 1/4 muỗng cà phê đường và tiêu xay, bột tỏi nếu có, cũng 1/4 muỗng cà phê luôn. Rồi mình lấy tay trộn nhẹ cho đều. Món này thường được ăn với lại sốt mayonnaise với tương ớt hoặc là tương cà ketchup. Tuy nhiên mình cũng ăn với lại rau xà lách, là ăn với lại nước mắm chua ngọt, thêm đồ chua, cà rốt
củ cải trắng muối chua đó. Sau khi mình để nãy giờ cũng được 15 phút rồi, cô bác anh chị sẽ thấy bột nó mịn và chảy như vậy nè. Ở trên tô nó cũng có những cái bọt bong bóng nổi lên đó. Trước khi chiên thì nhớ đánh bột lên. Mình lấy cái nồi nhỏ nhỏ mình chiên cho nó đỡ tốn dầu. Bởi vì mình cần chiên nhiều dầu cho con tôm nó nổi phồng lên đó. Tôm mình kiểm tra coi có nước thì mình đổ hết nước ra. Sau đó thì cho bột mì hoặc là bột bắp cũng được. Mình rắc lên để mình áo một lớp mỏng. Cho tôm nó áo lớp bột mỏng vậy nè. Để chút nữa mình nhúng bột á thì nó dính. Đồng thời là nó không có bị chảy nước thì sẽ giúp cho cái bột bên ngoài nó giòn. Cho bột xong là cô bác anh chị mình đi chiên luôn. Đó, nó rời như vậy nè. Khi kiểm tra thấy dầu nóng, cái món này mình sẽ chiên dầu ở 170 cho đến 180 độ C. Mình coi dầu đủ nóng chưa bằng cách là thả một xíu bột vô đây. Nếu mà nó nổi lên đó thì được. Còn đó, vậy là được rồi đó. Bếp bây giờ mình sẽ để số 6 hoặc là số 7. Cái đũa mình quậy cho dầu nó đều nhiệt. Khi mà nó đủ nhiệt á, thì bột nó mới căng lên. Khi mà mình cho vào nó nóng có nó nổi căng lên. Còn nếu mà không có đủ nhiệt là nó sẽ sần sùi. Anh chị và các bạn lưu ý, tôm mình sẽ nhúng vô, mình chừa cái đuôi và nhớ nhúng cho nó ngập luôn. Sau đó mình để vô cái thành tô, thả vào. Rồi nhúng tiếp con thứ hai, nhớ cho nó ngập hết xung quanh con tôm cho nó mướt. Gọt vào thành tô, thả vô nè. Rồi lại nhúng bột, nhớ chừa cái đuôi. Thả vô. Đếm từ 1 cho đến 10 thì con tôm lúc này nó sẽ nổi lên và nó hơi cứng lại như vậy nè. Lúc này thì cô bác anh chị mới lật lại cho con tôm nó căng và nó bóng. Nếu như mình lật sớm quá là nó sẽ bị nứt ra như vậy thì nó sẽ hút dầu. Cách pha bột quan trọng nhưng mà cách chiên cũng rất quan trọng, do đó cô bác anh chị mình chú ý làm giống như mình khuyên chia sẻ nè. Thả vô xong mình sẽ chờ cho nó nổi lên. Có thể mình đếm từ 1 đến 10 đó. Con tôm nó nổi lên xong cái mình chờ cho nó hơi cứng lại. Nếu mà bây giờ nó đang mềm mềm vậy nè, mình lật á là nó sẽ bể giống như vậy. Do đó mình chờ cho nó hơi cứng lại. Khi mình nhìn vô đây mình thấy cái bụng nó cũng trong rồi đó, thì lúc này mình lật lại nè, thì con tôm nó sẽ căng phồng ra. Đó, nó căng thiệt là đẹp luôn đó. Thật sự thì mình khuyên cũng chiên tốn cũng hơi nhiều á, thì mới có được cái cách chiên cũng như là công thức pha bột. Cô bác anh chị thích video của Vành Khuyên thì đừng quên nhấn like, đăng ký kênh cũng như là chia sẻ cho người thân, họ hàng cùng làm và cùng có món ngon. Rồi bây giờ mình lật lại nha, không thôi nó xấu. Và sau khi mình chiên được khoảng giây nè, thấy nó hơi vàng vàng vừa được thôi. Bếp Vành Khuyên đang để số 6 á. Mình sẽ chiên 2 lần thành thử, chỉ cần vậy là được nè. Này mình vớt ra. Đây nó căng quá chừng. Cho nó ra cái rây để đây. Cho nó chảy dầu. Rồi mình sẽ chờ nguội. Mình chiên hết một đợt là nó nguội, mình quay lại mình chiên lần 2. Các bác anh chị thấy con tôm nó căng phồng ngon chưa? Đây là con tôm mà nếu mình lật trễ
Mình để lâu quá mình mới lật á, thì nó chỉ phồng có một bên, còn bên đây nó không có phồng đẹp nè. Thành thử mình phải canh và lật cho nó đúng. Chiên rồi mình sẽ có kinh nghiệm. Quan trọng cũng là canh lửa nữa. Nếu như mà lửa yếu quá thì con tôm nó bị sần sùi. Chiên hết rồi sau đó mình mới quay lại mình chiên lần 2 á, thì mình để lâu lắm nó vẫn giòn, giòn cho đến chiều luôn. Với cách pha bột và cách chiên này thì mình sẽ có những con tôm căng phồng, bóng mượt, giòn tan và không bị hút dầu. Con tôm nhỏ chút xíu bây giờ mình chiên là nó phồng quá chừng luôn. Do vậy món này cô bác anh chị mình cũng đừng có làm tôm lớn, làm tôm nhỏ như vậy là vừa nè. Trước khi chiên lần 2 thì mình sẽ vớt những cái cặn ở trong đây ra. Rồi bây giờ mình sẽ chiên lần 2. Lần này thì mình sẽ để dầu thiệt nóng. Nếu nhà có khách mình có thể chiên trước, xong mình để khách gần tới rồi thì mình chiên cho nóng. Cô bác anh chị làm giống như Vành Khuyên chia sẻ thì mình sẽ có những con tôm căng tròn, vàng giòn và giòn lâu. Không bị hút dầu nữa. Mình chuẩn bị những dĩa xà lách và những dĩa tôm, nước mắm chua ngọt, nước mắm ớt cuốn với lại xà lách. Sau khi xếp ra dĩa xong mình cũng còn ở đây một rổ luôn. Cái này mình để nó giòn lắm luôn, nó giòn xốp, nó giòn đến chiều luôn đó. Mình khuyên cắt cô bác anh chị thấy nè, nó giòn hả? Quá chừng giòn luôn đó. Giòn tan luôn. Rồi chúc nhà ăn ngon nè. Với cách pha bột và cách chiên này thì cho ra những con tôm căng phồng, giòn xốp, giòn tan và giòn lâu, không bị ngấm dầu. Cô bác anh chị thích món này không nè? Để lại bình luận cho Vành Khuyên biết và chúc nhà cùng làm thành công. Bây giờ xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại ở video kỳ tới.